Cạn lời với 11 ngôi nhà điên rồ nhất, chui vào ống cống hay sống trong vỏ lon bia. Bạn nghĩ một ngôi nhà bình thường trông như thế nào? Một mái ngói, vài bức tường và một khu vườn nhỏ. Nhưng trên thế giới này, có những người đã phá vỡ hoàn toàn mọi quy tắc quen thuộc đó. Có người biến ống cống bê tông thành nơi ở, có người sống trong xe van cũ kỹ, thậm chí có người xây cả ngôi nhà từ hàng chục nghìn vỏ lon bia. Nghe giống trò đùa, nhưng tất cả đều có thật. Những nơi ở kỳ lạ này khiến nhiều người phải tự hỏi, đó là thiên tài sáng tạo hay sự điên rồ vượt ngoài trí tưởng tượng. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá 11 ngôi nhà kỳ quặc nhất hành tinh, những nơi ở khiến bạn phải thốt lên, con người thật sự có thể sống ở đó sao? Và hãy cẩn thận, vì càng xem về cuối, bạn càng có thể thay đổi hoàn toàn suy nghĩ của mình về khái niệm một ngôi nhà. Nhà trong ống bê tông. Khi nhìn thấy một ống bê tông khổng lồ nằm giữa khu vườn phủ đầy tuyết, hầu hết mọi người sẽ nghĩ đó chỉ là vật liệu xây dựng bị bỏ lại. Nhưng với một chút sáng tạo, thứ tưởng chừng vô tri này lại có thể biến thành một không gian sống đầy bất ngờ. Và đó chính xác là điều mà một cặp đôi yêu thích kiến trúc tối giản đã làm. Lấy cảm hứng từ các mô hình nhà mô đun tại Nhật Bản, họ quyết định thử nghiệm một ý tưởng khá táo bạo, biến ống bê tông thành một căn nhà tí hon có thể sử dụng thực sự. Bề ngoài trông đơn giản, nhưng bên trong được thiết kế rất thông minh. Khung gỗ được lắp đặt để tạo thành cửa ra vào, cửa sổ và các khu vực chức năng cơ bản. Từng cm không gian đều được tận dụng một cách hợp lý. Điều thú vị nằm ở cảm giác khi bước vào bên trong. Từ một khối bê tông lạnh lẽo, căn phòng nhỏ trở nên ấm áp nhờ ánh sáng tự nhiên và nội thất gỗ. Không gian vừa đủ cho một chiếc giường nhỏ, khu vực nghỉ ngơi và một vài vật dụng cần thiết. Nó không phải là một biệt thự sang trọng, nhưng lại mang đến cảm giác yên tĩnh rất đặc biệt. Một ưu điểm lớn của kiểu nhà này là tính linh hoạt. Vì cấu trúc khá gọn, toàn bộ ngôi nhà ống có thể được vận chuyển đến một địa điểm khác khi cần. Hôm nay bạn đặt nó giữa khu rừng, ngày mai có thể chuyển đến một bãi cỏ nhìn ra hồ. Ý tưởng này cũng cho thấy một điều thú vị, đôi khi chỉ cần thay đổi góc nhìn một chút, những vật liệu bình thường nhất cũng có thể trở thành một nơi ở đầy cảm hứng. Viên nang sinh thái, Eco Capsule. Thoạt nhìn, nhiều người nghĩ đây là một con tàu vũ trụ hạ cánh xuống khu vườn. Nhưng thực tế, nó là một dạng ngôi nhà sinh thái di động đang thu hút rất nhiều sự chú ý trên thế giới. Dự án này có tên là Eco Capsule, được phát triển bởi công ty Niche Architects đến từ Slovakia. Ý tưởng của họ rất táo bạo, tạo ra một căn nhà nhỏ gọn, có thể đặt ở gần như bất kỳ nơi nào mà vẫn hoạt động độc lập với hạ tầng bên ngoài. Bên trong viên nang chỉ rộng vài mét vuông, tuy nhiên, không gian được bố trí cực kỳ thông minh. Nó có giường ngủ gấp gọn, khu bếp nhỏ, bàn làm việc và cả phòng tắm mini. Mọi thứ được thiết kế tối ưu để một hoặc hai người có thể sống thoải mái trong thời gian dài. Điều đặc biệt nằm ở hệ thống năng lượng. Trên mái có các tấm pin mặt trời kết hợp với một tua bin gió mini. Nhờ vậy, viên nang có thể tự tạo ra điện. Ngoài ra, nó còn có hệ thống thu nước mưa và bộ lọc nước, giúp người sử dụng giảm phụ thuộc vào nguồn nước bên ngoài. Chính vì vậy, Eco Capsule được xem là giải pháp thú vị cho những người thích du lịch dài ngày, nghiên cứu thiên nhiên hoặc đơn giản là muốn tạm rời xa thành phố ồn ào. Bạn có thể đặt nó giữa rừng, bên hồ hay trên một cánh đồng yên tĩnh. Cảm giác thức dậy giữa thiên nhiên, mở cửa bước ra và chỉ nghe tiếng gió cùng tiếng chim hót, với nhiều người, đó chính là một kiểu tự do rất đáng giá. Nếu có cơ hội trải nghiệm, bạn sẽ đặt viên nang sinh thái này ở đâu? Nhà trong hầm chứa ngũ cốc. Ở nhiều vùng nông thôn trên thế giới, những khối trụ khổng lồ bằng kim loại hoặc bê tông thường xuất hiện giữa cánh đồng. Đó chính là các silo, công trình dùng để lưu trữ ngũ cốc và thức ăn cho gia súc. Thông thường, chúng chỉ được xem là cơ sở nông nghiệp đơn thuần. Nhưng trong vài năm gần đây, các kiến trúc sư sáng tạo đã biến những cấu trúc tưởng chừng khô khan này thành không gian sống độc đáo. Một ví dụ thú vị có thể tìm thấy tại Nam Phi, nơi một số silo cũ được cải tạo thành khách sạn boutique và khu lưu trú cho du khách. Từ bên ngoài, chúng vẫn giữ nguyên hình dáng công nghiệp quen thuộc, nhưng khi bước vào bên trong, mọi thứ lại hoàn toàn khác. Không gian được thiết kế theo dạng tròn, tận dụng chiều cao lớn của silo để tạo ra nhiều tầng sinh hoạt. Du khách có thể tìm thấy gần như mọi tiện nghi cơ bản. Một căn bếp nhỏ gọn, phòng ngủ với giường cỡ lớn, phòng tắm hiện đại và cả khu sân thượng để ngắm cảnh. Một số nơi còn thiết kế hồ bơi mini hoặc khu vực thư giãn ngoài trời. Sự kết hợp giữa kiến trúc công nghiệp và nội thất ấm cúng tạo nên trải nghiệm rất khác biệt. Tuy nhiên, những công trình như vậy vẫn phải tuân thủ các tiêu chuẩn an toàn nghiêm ngặt. Vì silo từng dùng để chứa ngũ cốc, hệ thống thông gió và xử lý khí phải được cải tạo kỹ lưỡng trước khi đưa vào sử dụng. Nhờ vậy, du khách vừa có thể tận hưởng không gian độc đáo, vừa đảm bảo an toàn và vệ sinh.
những ngôi nhà trong silo cho thấy một điều thú vị, đôi khi chỉ cần thay đổi cách nhìn. Một công trình nông nghiệp cũ kỹ cũng có thể trở thành nơi nghỉ dưỡng đầy cảm hứng giữa thiên nhiên. Tháp nước cải tạo. Thoạt nhìn, đây chỉ là một tháp nước cũ nằm bên bờ biển, nhưng ít ai ngờ rằng công trình công nghiệp tưởng chừng đã hết giá trị này lại trở thành một nơi lưu trú độc đáo. Câu chuyện bắt đầu từ hơn một thế kỷ trước, khi tháp nước này được xây dựng để phục vụ các đoàn tàu hơi nước chạy dọc bờ biển bang California ở Hoa Kỳ. Nhiệm vụ của nó khi đó rất đơn giản, cung cấp nước cho đầu máy hơi nước trong thời kỳ đường sắt phát triển mạnh. Theo thời gian, công nghệ thay đổi, những đoàn tàu hơi nước biến mất và tháp nước này cũng dần bị bỏ hoang suốt nhiều thập kỷ. Gió biển, mưa và thời gian khiến nơi đây trở nên cũ kỹ, gần như bị lãng quên giữa khu dân cư ven biển. Mọi thứ chỉ thay đổi vào năm 2016. Một doanh nhân địa phương đã mua lại công trình này và quyết định phục hồi nó theo cách rất khác. Thay vì phá bỏ, ông biến tháp nước thành một không gian tham quan kết hợp lưu trú độc đáo. Bên trong được cải tạo thành nhiều tầng nhỏ, mỗi tầng phục vụ một chức năng riêng như khu nghỉ ngơi, phòng trưng bày và không gian ngắm cảnh. Ở độ cao khoảng 30 mét, từ ban công của tháp bạn có thể nhìn toàn cảnh bờ biển, đường phố và những con thuyền ngoài khơi. Trải nghiệm ở đây không chỉ là nghỉ qua đêm, nó giống như sống trong một mảnh lịch sử được tái sinh theo cách hiện đại. Câu chuyện của tháp nước này cho thấy một điều thú vị, đôi khi những công trình bị lãng quên lại có thể trở thành điểm đến độc đáo nếu con người đủ sáng tạo để nhìn thấy tiềm năng của chúng. Chiếc xe van Stranger Things. Thoạt nhìn, chiếc xe van cũ kỹ này trông giống như một phương tiện đã bị bỏ quên ở đâu đó giữa vùng nông thôn. Lớp sơn bạc màu, mái che tạm bợ và khung xe có phần cũ kỹ khiến nhiều người nghĩ rằng bên trong chắc chẳng có gì đáng chú ý. Thậm chí, nó còn gợi nhớ đến những chiếc xe bí ẩn xuất hiện trong series Stranger Things. Nhưng nếu chỉ nhìn từ bên ngoài, bạn có thể sẽ đánh giá sai hoàn toàn. Chỉ cần mở cánh cửa bước vào, mọi thứ lập tức thay đổi. Không gian bên trong được cải tạo thành một căn phòng nhỏ nhưng cực kỳ ấm cúng. Giường ngủ mềm mại, ánh đèn vàng dịu và những chi tiết trang trí gọn gàng tạo cảm giác giống như một căn phòng nghỉ dưỡng thu nhỏ. Dù diện tích không lớn, mọi thứ đều được sắp xếp hợp lý để tận dụng tối đa không gian. Những chiếc xe van cải tạo như thế này thực ra là một xu hướng khá phổ biến trong cộng đồng du lịch tự do. Nhiều người lựa chọn van life, tức là biến xe thành ngôi nhà di động để có thể di chuyển đến bất cứ nơi đâu. Chỉ cần một chiếc xe được thiết kế thông minh, bạn đã có thể mang theo giường ngủ, khu nấu ăn nhỏ và không gian sinh hoạt cơ bản. Điều hấp dẫn nhất của kiểu sống này không phải là sự sang trọng, đó là cảm giác tự do. Hôm nay bạn có thể ngủ bên bờ biển, ngày mai thức dậy giữa một vùng đồi yên tĩnh. Và đôi khi, những nơi ở thú vị nhất lại chính là những thứ trông có vẻ tầm thường nhất từ bên ngoài. Ngôi nhà vỏ Lone Bia, Texas. Khi nhìn vào ngôi nhà này lần đầu tiên, nhiều người thường nghĩ đó là một công trình nghệ thuật kỳ lạ. Toàn bộ bề mặt tường lấp lánh dưới ánh nắng, giống như được phủ bằng kim loại sáng bóng. Nhưng điều khiến mọi người bất ngờ hơn là vật liệu tạo nên nó. Hàng chục nghìn vỏ lon nhôm đã được tận dụng để xây dựng nên căn nhà độc đáo này. Công trình nằm tại bang Texas, thuộc Hoa Kỳ. Chủ nhân của nó là John Minkovich, một người đàn ông bình dị nhưng có ý tưởng vô cùng khác thường. Trong nhiều năm, ông đã tích lũy hàng chục nghìn vỏ lon nhôm sau khi sử dụng. Thay vì vứt bỏ, ông nảy ra một ý tưởng táo bạo, biến chúng thành vật liệu trang trí cho ngôi nhà của mình. Quá trình thực hiện không hề nhanh chóng. Ông mất gần 2 thập kỷ để hoàn thiện công trình. Những vỏ lon được cắt, ghép và treo thành các dải trang trí phủ kín tường, mái hiên và hàng rào. Khi gió thổi qua, chúng phát ra âm thanh leng keng rất đặc trưng, khiến cả ngôi nhà giống như một tác phẩm nghệ thuật chuyển động. Điều thú vị là thiết kế này cũng mang lại lợi ích thực tế. Lớp nhôm phản chiếu ánh nắng giúp giảm nhiệt vào những ngày nóng. Chủ nhà cũng thay bãi cỏ bằng lối đi bê tông, giúp giảm công việc bảo dưỡng xung quanh. Ngày nay, người chủ ban đầu không còn sống tại đây. Tuy nhiên, ngôi nhà vẫn trở thành một điểm tham quan độc đáo. Nhiều du khách tìm đến để chiêm ngưỡng ý tưởng sáng tạo này, một minh chứng rằng đôi khi những vật liệu tưởng chừng vô giá trị lại có thể tạo nên một câu chuyện đáng nhớ. Người ốc sên, Trung Quốc. Bạn đã bao giờ thấy một người vác cả ngôi nhà trên lưng và đi bộ hàng trăm cây số chưa? Nghe giống chuyện viễn tưởng, nhưng điều đó thực sự tồn tại ở Trung Quốc. Người đàn ông này là Liu Lingchao và mọi người gọi anh bằng một biệt danh rất lạ, người ốc sên. Bởi vì giống như con ốc luôn mang theo chiếc vỏ của mình, Liu cũng mang theo chính ngôi nhà của mình trên vai. Mỗi tuần, anh rời một ngôi làng nhỏ và đi bộ suốt 3 ngày để đến thành phố. Trên hành trình đó, Liu nhặt những chai nhựa, kim loại và các vật liệu có thể tái chế bị bỏ lại bên đường.
sau đó anh bán chúng để kiếm tiền sinh sống. Chính vì phải lang thang nhiều ngày trên đường, Lưu đã tự chế tạo một ngôi nhà di động. Nó chỉ nặng khoảng 60 kg, được làm từ tre và nhựa polyethylene, nhưng bên trong lại có đủ bát đĩa, chăn gối, thậm chí cả một góc nhỏ để nấu ăn. Nhìn từ xa, nó giống như một tác phẩm nghệ thuật kỳ lạ đang di chuyển. Nhưng với Lưu, đó không phải nghệ thuật, mà đơn giản chỉ là một mái nhà để anh mang theo cuộc sống của mình trên mỗi bước đường mưu sinh. Hầm chứa đồ hiện đại, Hà Lan. Thoạt nhìn, công trình này trông giống như một bồn tắm khổng lồ bị chôn xuống đất hơn là một không gian hữu ích, nhưng đừng vội đánh giá. Khi lớp đất được lấp lại hoàn toàn, thứ bạn thấy thực ra là một hầm chứa thực phẩm hiện đại nằm sâu dưới lòng đất. Ý tưởng này được phát triển bởi một start-up tại Hà Lan với mục tiêu đưa hầm chứa thực phẩm truyền thống trở lại cuộc sống hiện đại. Nghe có vẻ cổ điển, nhưng cách họ thực hiện lại rất thông minh. Thay vì xây hầm gạch phức tạp như trước kia, họ tạo ra một viên nang lưu trữ kín, có thể lắp đặt chỉ trong vài giờ bằng máy xúc. Khi hoàn tất, phần lớn cấu trúc nằm dưới mặt đất. Nhờ lớp đất bao quanh, nhiệt độ bên trong luôn ổn định quanh năm, tạo ra một khí hậu vi mô tự nhiên. Điều này giúp rau củ, trái cây, đồ hộp hay rượu vang có thể bảo quản lâu hơn mà không cần điện. Không gian bên trong được thiết kế gọn gàng với kệ chứa nhiều tầng, đủ để lưu trữ hàng chục loại thực phẩm. Một chiếc thang nhỏ dẫn xuống hầm, giống như bước vào kho dự trữ bí mật trong các câu chuyện phiêu lưu. Cảm giác này khiến nhiều người liên tưởng đến ngôi nhà của Bilbo Baggins trong thế giới The Hobbit. Điều thú vị là hệ thống này không chỉ dành cho những người thích ý tưởng sống chậm, nó còn giúp tiết kiệm năng lượng, giảm lãng phí thực phẩm và hoạt động hoàn toàn thụ động mà không cần công nghệ phức tạp. Một căn hầm nhỏ dưới lòng đất nhưng lại chứa đựng một ý tưởng lớn về lối sống bền vững. Ngôi nhà Hobbit, Oregon. Nhìn từ xa, bạn có thể nghĩ đây chỉ là một căn hầm nhỏ nằm giữa khu rừng yên tĩnh. Nhưng khi cánh cửa thấp mở ra, một thế giới hoàn toàn khác dần hiện ra. Ngôi nhà đặc biệt này nằm ở bang Oregon, Mỹ. Nó được xây dựng thủ công bởi một người đàn ông tên David, người có niềm đam mê mãnh liệt với lối sống tối giản và thiên nhiên. Lấy cảm hứng từ những ngôi nhà của người Hobbit trong các câu chuyện giả tưởng, David đã tự tay tạo nên một không gian sống hòa mình vào đất và rừng. Phần lớn ngôi nhà được phủ đất và lá thông ở phía trên. Điều này giúp giữ nhiệt tự nhiên vào mùa đông và làm mát vào mùa hè. Bên trong, mọi thứ đều được thiết kế rất giản dị. Nội thất chủ yếu làm từ gỗ tái chế, đá tự nhiên và vật liệu địa phương. Cuộc sống ở đây cũng khá khác biệt, không có nhiều thiết bị hiện đại như trong thành phố. Ví dụ, không có tủ lạnh, vì vậy thực phẩm được chọn theo kiểu đơn giản và dễ bảo quản. Điều này buộc chủ nhân phải sống chậm lại và gần gũi hơn với nhịp điệu tự nhiên của môi trường xung quanh. Đổi lại, mỗi buổi sáng thức dậy là tiếng gió xuyên qua tán cây, ánh nắng lọt qua cửa sổ nhỏ và mùi gỗ trong không khí. Có lẽ điều khiến nhiều người thích thú nhất không phải là kiến trúc lạ mắt, mà là cảm giác như đang sống trong một câu chuyện cổ tích giữa đời thực. Nếu có cơ hội trải nghiệm một ngày ở đây, bạn có sẵn sàng thử sống như một người Hobbit không? Khách sạn Azulika, Mexico. Thoạt nhìn, nơi này trông giống như một công trình bước ra từ thế giới giả tưởng. Những lối đi uốn cong, những thân cây xuyên qua sàn nhà và ánh sáng dịu len lỏi giữa các bức tường gỗ. Nhưng đây không phải phim khoa học viễn tưởng. Đây là một khu nghỉ dưỡng có thật tại Tulum, Mexico. Khách sạn Azulik nổi tiếng với kiến trúc gần như hòa tan hoàn toàn vào thiên nhiên. Công trình được thiết kế chủ yếu từ gỗ, dây leo và vật liệu tự nhiên. Nhiều khu vực được xây dựng thủ công để giữ lại hình dạng tự nhiên của cây cối xung quanh. Điểm đặc biệt của nơi này là triết lý thiết kế. Azulik cố gắng tạo ra cảm giác con người sống cùng thiên nhiên thay vì tách biệt khỏi nó. Vì vậy nhiều phòng không có thiết bị điện tử hiện đại như TV, ánh sáng chủ yếu đến từ nến hoặc ánh sáng tự nhiên. Bên trong khách sạn còn có một không gian nghệ thuật nổi tiếng gọi là X-Lab. Phòng triển lãm này gây ấn tượng mạnh với sàn gỗ cong như sóng biển và các cột gỗ mọc lên như thân cây khổng lồ. Khi bước vào, nhiều du khách nói rằng họ có cảm giác như đang đi trong một sinh vật sống khổng lồ hoặc một khu rừng trong mơ. Chính sự khác biệt này đã khiến Azulik trở thành điểm đến yêu thích của nhiều nghệ sĩ, nhà thiết kế và du khách yêu kiến trúc độc đáo. Có thể không phải ai cũng quen với phong cách kỳ lạ này, nhưng với nhiều người, trải nghiệm ở đây giống như bước vào một thế giới hoàn toàn khác. Nếu có cơ hội ghé thăm nơi này một lần, bạn nghĩ mình sẽ thấy thư giãn hay choáng ngợp trước kiến trúc độc đáo này? Và chuyến tham quan của chúng ta đã kết thúc rồi bạn ạ. Hãy chia sẻ trong bình luận nơi bạn muốn dành kỳ nghỉ của mình và nơi bạn muốn sống suốt quãng đời còn lại.
Đừng quên tặng chúng tôi một lượt thích và hẹn sớm gặp lại.